Không biết Hùng Võ có chơi cờ không? Nếu chúng ta chơi cờ, rất nhiều bạn chơi cờ vua thì sẽ thấy là đe dọa mất quân bao giờ cũng mạnh hơn là cái việc mất quân. Lúc nào bên đối phương cũng đe dọa ăn quân của chúng ta. Nhưng mà chúng ta luôn luôn bị đe dọa là ăn quân, nhưng đối phương họ chưa ăn. Và chúng ta sẽ bị mắc ở đó và chúng ta sẽ không tính được các nước xa hơn và chúng ta thua cả ván cờ. Xin chào mừng mọi người đã quay trở lại với Education mùa thứ 2. Mình là Hùng Võ. Rất hân hạnh được tiếp tục đồng hành cùng với mọi người trong chương trình này. Hôm nay Hùng cùng với Education rất là hân hạnh mời được chị Phương Hoa đến với chương trình ngày hôm nay để cùng trao đổi một cái chủ đề mà Hùng nghĩ rằng nó rất là thiết thực với những bạn trẻ. Đó là cái chủ đề về sự tổn thương. Cảm ơn chị Phương Hoa đã đến với Education. Chào Hùng Võ, chào các bạn. Mình rất vui có mặt hôm nay. Chắc là trước khi bắt đầu mình trao đổi với chị Phương Hoa thì chắc là để cho Hùng giúp mọi người hiểu một ít thông tin background về chị Hoa nhé. Khách mời đặc biệt của chúng ta ngày hôm nay là Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thị Phương Hoa, hiện đang là Viện trưởng Viện Tâm lý học và Truyền thông, Ủy viên Ban chấp hành Trung ương Hội Tâm lý học Việt Nam. Chị Phương Hoa có bằng tiến sĩ Tâm lý học xã hội tại Đại học Tổng hợp Moscow, từng là thực tập sinh tâm lý học lâm sàng tại trường Tâm lý học thực hành Paris thuộc Đại học Catholic Paris ở Pháp. Hiện nay, chị Hoa nguyên là vụ trưởng vụ lý luận chính trị Ban tuyên giáo Trung ương, Ủy viên Ban chấp hành Trung ương Hội Tâm lý học Việt Nam. Đồng thời, chị cũng là cố vấn của Beautiful Mind Việt Nam, một dự án phi lợi nhuận được ra đời nhằm mục đích cung cấp kiến thức và các phương pháp điều trị về tâm lý. Chị Phương Hoa cũng là tác giả của 2 cuốn sách Khi mây đen kéo tới và Có một cơn đau mang tên trầm cảm, và là đồng tác giả của cuốn Cẩm nang gia đình Việt. Vâng, rất là cảm ơn chị Hoa đã đồng ý đến Education hôm nay để cùng chia sẻ với em và những khán giả của Education về một cái câu chuyện mà em nghĩ rằng mọi người sẽ rất dễ dàng đồng cảm. Là câu chuyện về sự tổn thương. Đặc biệt trong cái thời đại này, khi người ta rất là khó tránh được sự tổn thương. Và đặc biệt với đối tượng người nghe của chúng ta là những bạn trẻ, những cái bạn mà sẽ phải gặp gỡ nhiều cái sự tổn thương. Trước khi bắt đầu vào cái câu chuyện này thì em muốn nhờ chị Hoa giúp em định nghĩa thế nào là sự tổn thương, đặc biệt là sự tổn thương về mặt tinh thần. Nói về tổn thương thì chắc là chị nghĩ rằng là chúng ta sẽ không nghĩ về nhiều thứ khác nhau đâu. Thứ nhất là nó là những cái sự mất mát hoặc là những nỗi đau, bởi vì tổn thương nó là một cái tác hại nào đó do môi trường bên ngoài gây ra. Nó khiến cho chúng ta chịu những cái mất mát gì đó, và sau cái sự mất mát đó chúng ta dường như là không còn lại được như xưa nữa. Nếu về thể chất thì có nghĩa là chúng ta mất mát đi một cái bộ phận nào đó của cơ thể. Nhưng về tinh thần thì sao? Về tinh thần có nghĩa là chúng ta đã chịu những cái đau khổ hoặc là những cái cảm xúc tiêu cực nó kéo dài trong một thời gian, và nó gây tác hại tới mức mà chúng ta khó quay trở lại được với những cái cảm xúc toàn vẹn của chúng ta trước đây. Và với nhiều người thì thậm chí người ta còn cảm thấy như là họ đã đánh mất chính mình. Các bạn trẻ đôi khi là cảm thấy là mình không còn được toàn vẹn là mình trước đây, và nó để lại những cái cảm xúc tiêu cực tới mức mà các bạn trẻ cảm giác dường như là khó mà có thể vượt qua được. Mình bị kẹt lại ở một chỗ nào đó. Ra giống như chị Hoa chia sẻ thì em cảm giác, thật ra không phải cảm giác nữa, mà mình thấy nhìn nhận là cái sự tổn thương nó là một cái chủ đề mà chỉ cần nhắc tới thôi á là cảm thấy không thoải mái, cảm thấy khó chịu, cảm thấy rất là run rẩy. Nhưng mà mình hãy thử nhìn một cái góc độ khác, là sự tổn thương liệu ở cái mặt nào đó nó có cần thiết không, và nó sẽ cần thiết ở cái ý nghĩa gì và ở cái vai trò nào chị ha? Chúng ta mỗi người đều có một cái hệ chúng ta gọi là hệ miễn dịch. Nếu mà về thể chất thì chúng ta có cái hệ miễn dịch như vậy, nhưng về tinh thần thì sao? Thì nhiều nhà nghiên cứu cho rằng chúng ta cũng có một cái hệ miễn dịch về tinh thần như vậy, để chúng ta có thể đề kháng lại với những cái nỗi đau tinh thần mang lại cho chúng ta. Thì chắc chắn là những tổn thương xảy ra mà chúng ta chấp nhận rồi chúng ta vượt qua nó từng bước thì nó cũng giống như những liều vaccine mà nó sẽ giúp chúng ta lớn lên, can đảm hơn, mạnh mẽ hơn và chắc chắn là dũng cảm hơn nữa. Thật ra em có thể thấy được trong cái phần chia sẻ của chị Hoa nó có 2 ý. Ý thứ nhất là sự tổn thương là không thể tránh khỏi. Cái ý thứ hai nữa là sự tổn thương nó giống như một cái vaccine để nâng cao cái hệ miễn dịch của mình.
Nhưng ở đây nó có ý nghĩa là đôi khi mình thấy tổn thương cần thiết để tăng cường một cái sự miễn dịch tinh thần để đối mặt với những thử thách lớn hơn. Nhưng mà thật ra em vẫn muốn hỏi xoáy vào cái điểm á, vậy liệu rằng bản thân sự tổn thương không á, nó có cái ý nghĩa nào không? Nó có thể giúp cho mình hiểu rõ bản thân mình không? Hay là giúp cho mình hiểu được, nhận định được đúng bản thân mình không? Hay là giúp cho mình nhìn thấy một thế giới khác đi như thế nào không? Những cái sự tổn thương, những cái cảm giác không dễ chịu, thậm chí là những cái cảm giác đau đớn hoặc là những cái cảm giác thất vọng, nó luôn luôn giúp mỗi chúng ta ít nhất là hiểu rõ hơn về bản thân mình. Và nó giống như là một cái cuộc tổng động viên, chúng ta sẽ phải tìm kiếm và chúng ta sẽ phát hiện được ra rằng là trong kho của chúng ta còn dự trữ những gì về những cái tiềm năng của chúng ta mà chúng ta chưa biết tới. Ví dụ như là bản thân chị cũng vậy thôi, nếu mà không gặp khó khăn chị sẽ không quay lại với những cái nghề nghiệp, những cái đam mê của chị sẽ không thử làm những cái việc mà chị chưa từng làm bao giờ. Có thể mình sẽ sống một cuộc sống khác, nó cũng chưa chắc đã là tệ hơn, nhưng mà mình sẽ bớt thú vị hơn chăng? Thì chị nghĩ rằng là đối với các bạn trẻ, những việc tổn thương ngoài cái việc là giúp các bạn ý có được nhiều kinh nghiệm hơn, có thể giúp các bạn ý tìm ra được những cái tiềm năng của các bạn ý, những cái nguồn lực của các bạn ý mà các bạn ý chưa từng biết đến. Thì đấy, chị nghĩ rằng đấy là mặt rất là tích cực của những tổn thương. Thật ra cái trải nghiệm tiêu cực á, nó mới khiến cho mình rời khỏi cái cuộc sống quen thuộc mỗi ngày. Và từ đó nó giúp cho mình nhìn nhận lại vấn đề, giúp cho mình hiểu rõ bản thân mình hơn, và giúp cho mình trả lời được nhiều cái câu hỏi rất là quan trọng trong cuộc đời của mình. Nhưng mà cái trải nghiệm tiêu cực đến mức mà gây ra sự tổn thương á, nó không dễ chịu. Thật ra em rất là thắc mắc là không biết là qua những cái trải nghiệm tiêu cực ấy, có cái cách nào để mình tránh nó trở thành một sự tổn thương mà nó nặng nề, nó lâu dài không chị? Đúng rồi, tức là những cái cảm giác tiêu cực đấy nó phải kéo đủ dài thì nó mới nhấn chìm chúng ta, giống như là chúng ta bơi ở ngoài biển thì một cơn sóng chúng ta sẽ đối mặt với nó rất là đơn giản thôi. Chúng ta có thể là ngụp xuống và bơi qua chân sóng, con sóng nó sẽ trào qua, đúng không ạ? Nhưng mà nếu mà chúng ta gặp phải những cái sóng lớn, nó cứ liên tục nó dội vào thì rất có thể là nó sẽ nhấn chìm chúng ta, và lúc đấy chúng ta sẽ không thể ngẩng mặt lên để mà thở được nữa. Và khi cái độ lớn của cơn sóng cũng như là cái độ dài của thời gian của những cơn sóng ấy thì nó sẽ tạo ra một cái sự cộng hưởng và nó nhấn chìm chúng ta. Thì đấy, nó là lúc mà nó tạo ra những cái tổn thương mà khó lòng mà có thể khắc phục được. Và lúc đấy chúng ta cần phải suy nghĩ về nó bằng một cách khác. Lúc đấy chúng ta cần đến trợ giúp. Lúc đấy chúng ta sẽ cần phải có người cứu chúng ta, thậm chí là chạy ra để vớt chúng ta, mang chúng ta vào trong lúc là chúng ta có thể là chỉ còn thoi thóp, thậm chí là phải cứu sống chúng ta. Thực ra khi trao đổi với chị Hoa thì em hiểu rõ hơn á, tại sao trẻ em hay là người trẻ họ dễ là nạn nhân của sự tổn thương. Thứ nhất là em nghĩ là một là bởi vì họ không có kinh nghiệm. Ra đến một cái độ tuổi nào đó thì mình giống như chị nói lúc đầu, mình đã trải qua nhiều cái trải nghiệm tiêu cực rồi, mình trải qua nhiều cái cảm giác của tổn thương rồi, thì mình có sức đề kháng, mình có cái kinh nghiệm xử lý và giải quyết cái đó. Người trẻ thì họ có ít kinh nghiệm hơn rất nhiều. Cái thứ hai nữa là nhiều khi họ cũng chưa chắc đã có được một cái năng lực để mà họ dừng mọi thứ lại, họ xây ra những cái ranh giới mà để mà bảo vệ bản thân họ. Và cái thứ ba nữa là không biết chị có đồng ý với em không, là liệu rằng cho người trẻ họ, đặc biệt người trẻ Việt Nam á, họ không được dạy để thể hiện ra những cảm xúc tiêu cực, hay thể hiện ra một cái sự cầu cứu, hay thể hiện ra một cái sự kêu gọi giúp đỡ. Những cái em nói đều rất là đúng, nhưng mà chị nghĩ là như thế này. Đôi khi là họ cũng có kêu cứu đấy, nhưng mỗi người sẽ kêu cứu theo cách của mình. Có bạn thì sẽ rất là cáu giận, luôn luôn cáu giận, rất là dễ cáu, hơi một tí là cáu giận. Có bạn thì không thể tập trung được. Có bạn thì lại bị rơi vào cái trí nhớ nó giảm xuống, tức là bạn ấy không nhớ cái gì cả. Thì nó có rất là nhiều cách, và các bạn dù các bạn không muốn, nhưng các bạn ấy đều sẽ có những cái bộc lộ ra bên ngoài.
những cái khó khăn của các bạn trẻ dù không có kinh nghiệm để mà bộc lộ cảm xúc của mình, thì các bạn ý đều có những dấu hiệu gọi là SOS thể hiện ra bên ngoài, và những người ngoài, đặc biệt là những người thân, rất dễ nhận thấy. Nhưng tuy nhiên là đúng là mình đã không dạy đủ cho các bạn từ bé rằng các bạn nên tìm đến sự trợ giúp. Khi mà chúng ta gặp khó khăn ấy, cũng giống như là khi chúng ta vấp ngã ấy, nó sẽ có nhiều mức độ tổn thương khác nhau. Nếu chúng ta chỉ xây sát thôi, chúng ta có thể hoàn toàn có thể tự mình băng bó, sát trùng vết thương, băng gâu và chúng ta tự khỏi. Nhưng nếu nặng nề hơn, tổn thương đến xương, thì chắc chắn là chúng ta sẽ phải đi khám bệnh, rồi bác sĩ sẽ phải tìm cách để cố định lại, ít nhất là bó bột, không thì trong nhiều trường hợp sẽ phải mổ và cố định lại xương thì nó mới có thể lành lại được. Mà để lâu thì rất là nguy hiểm, đúng không? Nó có thể, thậm chí là có thể gây ra những cái hậu quả rất là khó chữa về sau, từ những cái tưởng chừng là đơn giản. Thì đấy là những cái mà đúng là các bạn trẻ của chúng ta cần phải chú ý hơn đến sức khỏe tinh thần của mình, cần phải tìm gặp các chuyên gia hoặc là đi khám các bác sĩ mỗi khi cảm thấy những khó khăn của mình nó càng ngày nó càng khó lên mà nó không giảm bớt đi. Mình không, tức là cái cảm xúc của mình, hoặc là những cái khó khăn về tinh thần của mình nó ảnh hưởng tới cuộc sống, tới mức mà mình không thể sống bình thường được nữa, mình không đi làm được nữa, mình không đi học được nữa, mình không thể có những cái mối quan hệ bình thường được nữa. Đấy là những lúc mà các bạn sẽ rất là cần phải gặp chuyên gia, phải gặp các bác sĩ để được khám chữa và tìm cách để vượt qua. Bây giờ nó có rất là nhiều các phương pháp, nhưng các bạn ít nhất là các bạn phải tự mình cảm thấy là mình cần phải chữa bệnh. Em nghĩ cái việc đầu tiên giống như chị nói là phải nhận ra mình đang có một số cái vấn đề mình cần phải giải quyết và cần tìm sự trợ giúp đã. Đúng rồi, khi mà mình nhận ra là mình có vấn đề cần phải giải quyết thì có nghĩa là mình đã giải quyết được 1/2 vấn đề rồi. Tức là mình đã đi được 1/2 đoạn đường đến cái đích là giải quyết được vấn đề rồi. Vấn đề bị tổn thương nó có phổ biến trong người trẻ không chị? Thì như là Hùng Võ nói lúc đầu ấy, chị nghĩ rằng là cái tổn thương là rất là dễ gặp trong giới trẻ, đặc biệt giới trẻ. Vì sao? Vì ở cái lứa tuổi trẻ thì thứ nhất là cái não của các bạn trẻ còn đang trong quá trình hoàn thiện. Khoảng đến tuổi 25 hoặc 27 gì đó thì não chúng ta mới hoàn thiện. Thế thì trong cái quá trình hoàn thiện thế rất là hay gặp phải những cái tổn thương. Cái mà khả năng quản lý những cái cảm xúc của mình thì cũng chưa được cân bằng như là khi chúng ta trưởng thành. Thế cho nên là các bạn trẻ rất là dễ có nguy cơ rơi vào những cái khó khăn, mà kể cả về tinh thần, mà đặc biệt là về những cái tổn thương về tinh thần mà các bạn phải chấp nhận, các bạn sẽ phải vượt qua, các bạn sẽ phải biết rằng là mình đang gặp khó khăn và các bạn sẽ phải động viên những cái gì mình có, thậm chí là phải nhiều hơn những cái gì mình có, tức là sự trợ giúp của mọi người. Thật ra mình quay lại cái bản chất của sự tổn thương một chút. Em muốn hỏi giống như là người trẻ khi bước ra rời khỏi cái không gian, đặc biệt là sau 18 tuổi, rời khỏi những cái không gian giữa nhà và trường á, họ bước vào thế giới rộng lớn hơn. Họ sẽ đối mặt rất là nhiều thứ mà họ sẽ phải đối mặt trong đời. Đôi khi đó là sự mà không được như ý trong câu chuyện là chọn lựa ngành học nè, rồi hay là họ gặp những cái trải nghiệm rất là tiêu cực trong chuyện là những mối quan hệ. Thì em muốn thử nhìn nhận ở đây một chuyện là thứ nhất nó giống như là một cái dữ kiện, một cái fact vậy đó. Chị có đồng ý với em khi mình nói là những cái fact đó nó không phải là cái nguyên nhân tạo ra sự tổn thương, mà cái cách người trẻ nhìn nhận những cái sự kiện đó, những cái dữ kiện đó mới là cái nguyên nhân tạo ra sự tổn thương. Chúng ta đã nói với nhau ngay từ đầu đúng không, là bản thân những cái cảm giác tiêu cực hoặc là những cảm xúc tiêu cực ấy nó chưa phải là tổn thương, nó chưa gây ra những tổn thương đâu, mà nó phải phụ thuộc vào cái mức độ, cũng như là cái cấp độ, cũng như là cái thời gian kéo dài. Có một cái ví dụ mà chị thấy là nó rất là thú vị. Giả sử mà chúng ta có một cái tấm ván dài khoảng 10 mét đi, và nó rộng thì khoảng 30 cm, và nó đặt trên mặt đất, thì mỗi người chúng ta, chị nghĩ chắc chắn là đều có thể, từ trẻ con đến người lớn, đều có thể dễ dàng vượt qua nó, đúng không? Mình đi qua nó rất là dễ.
Tuy nhiên là bây giờ chúng ta cũng tấm ván đó thôi, đúng tấm ván 30cm và dài 10m, rộng 30cm và dài 10m. Chúng ta nâng lên chiều cao cách mặt đất khoảng 1m. Chị nghĩ rằng bây giờ nó khó khăn hơn rồi. Không phải ai cũng dám đi qua cái cầu ấy đâu. Và bây giờ chúng ta tưởng tượng khó hơn nữa đi. Tức là nâng cái tấm ván đấy lên chiều cao 10m đi. Tức là tưởng tượng bằng một cái tòa nhà 3 tầng. Có nghĩa là cái tấm ván đấy nó là một cái cầu dài 10m và nó nối từ tòa nhà này sang tòa nhà kia chẳng hạn. Và nó cũng không có tay vịn đâu. Chị không biết là có ai trong chúng ta dám bước qua không? Vậy thì điều mà chị nghĩ rằng là Hùng Võ chắc cũng nghĩ đến là cái nỗi sợ nó ám ảnh chúng ta, nó ngăn cản chúng ta rất là nhiều. Chúng ta sợ ngã và chúng ta sẽ ngã. Không biết Hùng Võ có chơi cờ không? Nếu chúng ta chơi cờ, rất nhiều bạn chơi cờ vua thì sẽ thấy là đe dọa mất quân bao giờ cũng mạnh hơn là cái việc mất quân. Lúc nào bên đối phương cũng đe dọa ăn quân của chúng ta, nhưng mà chúng ta luôn luôn bị đe dọa là ăn quân, nhưng đối phương họ chưa ăn, và chúng ta sẽ bị mắc ở đó và chúng ta sẽ không tính được các nước xa hơn và chúng ta thua cả ván cờ. Em hiểu ý chị Hoa là đôi khi là do chính cái người trẻ chúng ta, nhiều khi chúng ta mắc kẹt. Nhiều khi chúng ta mắc kẹt trong cái nỗi sợ, cái vấn đề nó lớn hơn chính bản thân cái vấn đề mà chúng ta đang trải qua, đúng không chị? Thì nó cũng quay lại cái ý mà em muốn trao đổi lúc nãy, có nghĩa là em không biết về mặt khoa học với chị là có phải là bởi vì chúng ta hay quy chiếu bản thân không? Chúng ta thường là giống như khi chúng ta chia tay một mối tình, chúng ta nghĩ vấn đề của chúng ta là bản thân chúng ta, hay chúng ta không đạt được một cái gì đó thuận lợi trong công việc, thì thay vì chúng ta nhìn nó giống như là một cái dữ kiện, một cái chuyện mà thì đó là một cái fact thôi mà, thì chúng ta sẽ hay quy chiếu với bản thân là có thể chúng ta đang không đủ năng lực, chúng ta chưa đủ tốt, chúng ta chưa đủ cố gắng, chúng ta chưa làm được điều này điều kia, và đó nó mới là cái cơ sở để chúng ta tự xây dựng một cái hố tổn thương cho chúng ta. Đấy thì chị vẫn nghĩ là cái thước đo rất là quan trọng đối với các bạn trẻ là các bạn trẻ phải đánh giá xem cái cuộc sống của mình nó còn có được bình thường hay không. Có nghĩa là các bạn còn học tập được hay không, còn làm việc được hay không, còn có thể giữ những mối quan hệ thân thiết, bình thường, bạn bè hoặc là những mối quan hệ thân mật được hay không. Trong trường hợp mà các bạn nhận thấy càng ngày các khó khăn của mình càng chồng chất, các mối quan hệ của mình càng ngày càng tệ đi, công việc thì càng ngày càng hiệu quả càng kém đi và mình không thể làm việc được nữa, rồi học tập cũng thế, kết quả học tập nó càng ngày càng thấp xuống và nó không có một cái cải thiện gì, thì lúc đấy chắc chắn là lúc mà chúng ta phải dừng lại những cái gì mà chúng ta đang suy xét, những cái gì mà chúng ta đang suy nghĩ, kể cả cái việc chúng ta đang quy trách nhiệm cho bản thân mình hay quy trách nhiệm cho bất cứ những ai khác. Thì cái thước đo quan trọng nhất vẫn là cái tình trạng của chúng ta nó có được cải thiện hay không, nó có càng ngày nó càng tốt lên hay không. Thì đấy chính là cái mà chị nghĩ rằng thước đo mà bản thân mỗi bạn trẻ có thể đánh giá và những người thân của các bạn trẻ có thể nhìn nhận được. Nếu thấy người thân của mình, bạn bè của mình cứ càng ngày càng rơi, như là rơi xuống một cái hố đen ấy, thì chúng ta sẽ phải giúp, chúng ta sẽ phải giúp họ để họ đi lên. Và những bạn trẻ khi mà thấy cuộc sống của mình cứ càng ngày càng tệ đi và nó kéo dài trong thời gian ít nhất là 2 tháng và nhiều nhất là 6 tháng thì chúng ta phải dừng lại. Các bạn trẻ nên tự bản thân mình nhắc mình là ra cuộc sống chúng ta nó có rất là nhiều cái khía cạnh. Nó có bản thân bạn của một người bạn trẻ ấy, có tình cảm, có bạn bè, có gia đình, có công việc, có rất nhiều thứ. Đúng, các bạn ấy có vấn đề ở cái chiều kích này, nhưng không đồng nghĩa bạn ấy đã có làm không tốt ở tất cả những chiều kích còn lại. Thứ nhất. Thứ hai nữa là các bạn cũng sẽ xác định rõ là cái chuyện là đâu là những cái dấu hiệu đỏ đáng báo động. Mình thấy là chúng ta đang chìm sâu vào cái suy nghĩ tiêu cực, tổn thương nó quá mức hay không, và nó không giúp chúng ta giải quyết vấn đề gì cả, mà nó quay lại làm hại chính bản thân chúng ta và những cái người xung quanh chúng ta. Và những cái gì chúng ta từng thích thú, từng yêu thích và chúng ta bây giờ tự nhiên chán nản với chúng ta không còn mong muốn gì nữa. Muốn ăn ngon thậm chí bây giờ cũng chẳng cần ăn nữa. Chúng ta rất là muốn ngủ. Tuổi trẻ, chị nhớ là hồi bọn chị trẻ rất thèm ngủ, thì bây giờ chúng ta cũng chẳng cần ngủ nữa. Chúng ta có những cái thú vui, những cái đam mê, đọc sách hay là xem phim hoặc là thậm chí chơi game. Bây giờ chúng ta chán, chúng ta không làm nữa.
thì lúc đấy là lúc mà chắc chắn chúng ta phải thay đổi lại tất cả những suy nghĩ của chúng ta. Và chị nghĩ có một cách để giúp các bạn trẻ là ghi chép. Hãy ghi chép, chị rất là mong muốn mọi người cố gắng ghi chép trong mức độ mình có thể. Có thể ghi nhật ký, có thể chỉ là những cái nốt lại rất đơn giản gạch đầu dòng thôi, để chúng ta có thể nhìn lại. Chúng ta có thể so sánh lại mình với mình của một tháng trước, mình với mình của một năm trước, mình với mình của 5 năm trước, để chúng ta có thể tìm kiếm những cái bài học cho mình. Đấy là một cách để chúng ta tự giải tỏa khỏi những cái khó khăn. Đôi khi chúng ta phải biết đặt những cái gánh nặng của chúng ta xuống. Chị nhắc em nhớ đến một cái tác dụng của viết. Thật ra viết thì có rất nhiều tác dụng, nhưng mà mình đang nói chủ đề của mình thì viết, em nghĩ là nó sẽ có hai tác dụng lớn. Dùng thứ nhất là nó sẽ giúp mình sắp xếp mọi thứ, cho mình một cái nhìn rõ ràng hơn, toàn cảnh hơn, tránh cái chuyện là chính bản thân mình tự bẫy mình vô một cái góc nhìn duy nhất và liên tục đào mình vô đúng cái góc nhìn đó, và bỏ lỡ một cái sự rõ ràng của bức tranh tổng thể hơn. Thứ hai là khi viết ra cũng một dạng trút ra, đúng không chị? Đúng rồi. Nó nhiều khi đôi khi mình không biết nói với ai, nhưng mà khi mình viết xuống cũng là cái cách để mình trút bỏ cái cảm giác tổn thương đó. Thật ra em đặt góc độ mình đã là người trẻ. Thật ra em nghĩ em vẫn còn trẻ. Chị cũng nghĩ chị còn trẻ mà. Nhưng mà em quay lại cái suy nghĩ của những bạn mà em nghĩ là 18-25 đi, thì em nghĩ là một trong lý do, em đoán một trong lý do mà khiến người trẻ họ rất là dễ rơi vào trạng thái tiêu cực kéo dài và trở thành tổn thương, rồi thậm chí là rồi trầm cảm và những vấn đề nặng nề hơn, thì một là các bạn ấy không đánh giá được chính xác cái trạng thái của mình. Các bạn ấy không biết là cái cách mình phản ứng cái chuyện đó nó có thái quá không. Em nhớ một cái câu nói mà khi mà em thấy là nó rất là đáng sợ: ai cũng thế mà. Trong cái tình huống, cái hoàn cảnh người ta có trải nghiệm tiêu cực á, chẳng khác gì nói là không, chuyện đó không gì to tát hết á, đừng có làm lố. Em nghĩ đó là cái đầu tiên khiến cho người trẻ thật sự là họ căng thẳng, họ bị mắc kẹt, họ bị lạc lối, họ không biết là họ nên nhìn nhận vấn đề này như thế nào. Rồi cái thứ hai nữa là em thấy một người trẻ là thật ra người trẻ dễ sai lắm, nó cũng hợp lý thôi, vẫn còn chưa nhiều trải nghiệm, đúng không chị? Rồi lại thích khám phá, lao vào cuộc sống một tốc độ rất nhanh, nó khác tốc độ của những người 30, 40, 50. Thích một cái gì mới, thích một cái gì đấy của riêng mình, thì nó sẽ có nhiều cái sai. Và trong cái sai đó thì em nghĩ cái cảm giác mà em dùng cái ký ức của em về giáo dục mấy năm đầu đời của em á, thì em nhớ là em chưa từng được nhắc là con người ai cũng có mặt tốt và mặt xấu, và mặt xấu cũng là một phần của bản thân, và xấu cũng là chuyện bình thường thôi. Và đôi khi mình phải học cách hiểu bản thân, chấp nhận bản thân, và mình cố gắng hoàn thiện hơn. Có khả đôi khi mình sẽ mất rất là nhiều thời gian, thậm chí nó mất rất là nhiều năm. Thì người trẻ sẽ hình như là chưa được nói nhiều về vấn đề này. Nên khi các bạn đối mặt với cái xấu của các bạn, đối mặt với cái sai của các bạn, thì cái cảm giác thực ra cái người nhà phê bình lớn nhất của các bạn là chính các bạn, bản thân bạn ấy. Và các bạn càng khó vượt qua. Thì không biết là chị Hoa có đồng ý với em không? Và nếu mà cái lời khuyên của chị Hoa cho những bạn trẻ, nếu bạn ấy rơi vào những tình huống này á, thì bạn ấy nên làm cái gì? Chắc lời khuyên, một cái lời khuyên gọi là chung cho tất cả mọi người thì chắc là khó, đúng không? Trong mỗi một trường hợp thì chị nghĩ rằng là mỗi người sẽ cần có một cái tìm hiểu, khám phá bản thân mình. Thế tuy nhiên là chúng ta, với các bạn trẻ thì chị nghĩ rằng là chúng ta phải có một cái điều chung nhất mà các bạn cần phải xác định, rằng các bạn là duy nhất. Các bạn là một cái phiên bản duy nhất không lặp lại trong cuộc đời này. Kể cả với những cái bạn mà gọi là sinh đôi, chị anh, chị em sinh đôi cùng trứng hẳn hoi, các bạn rất là giống nhau về gen di truyền mọi thứ. Nhưng các bạn cũng là những cá thể độc lập và không lặp lại, không giống bất cứ ai cả. Mỗi người sẽ có một cái năng lực rất là khác biệt. Và bởi vì mình có sở trường ở chỗ này, chắc chắn là mình sẽ không làm được những cái việc mà người khác làm giỏi. Thế nên là cái việc là mình hiểu ra những cái xấu của mình, ví dụ mình cũng ích kỷ, mình cũng hay ghen tị, mình cũng hay nóng tính. Cái chuyện đấy để mình hiểu, để mình không cư xử như vậy trong những cái tình huống.
chứ không phải là để mình cố gắng để mình trở thành người khác, bởi vì là mình không thể giống bất kể ai cả, cho dù mình rất là cố gắng. Nhưng cái điều là mình không giống người khác không có nghĩa là mình xấu hơn người khác, mà chính là mình nhìn nhận ra rằng mình ích kỷ thì mình sẽ tìm cách để hóa giải điều đó. Mình sẽ không đẩy mình vào cái hoàn cảnh là phải chọn lựa giữa quyền lợi của mình hay người khác để mà mình chà đạp lên người ta. Hay là nếu trong trường hợp mà mình là người hay ghen tị, mình sẽ tìm cách để mình không bị đẩy rơi vào cái tình huống cạnh tranh tay đôi với cái người mà mình không ưa, để mình có thể bớt cái cảm xúc tiêu cực cho mình đi, bởi vì cái điều đấy là tốt cho cả hai. Cho chính bản thân mình chẳng vui gì khi mà mình cứ ghen tị, mình cứ cảm thấy mình phải ganh đua với ai đấy, thì cái cảm giác ấy một lúc thì được, nhưng mà nếu nó kéo dài cũng rất là khó chịu. Vậy thì sao? Vậy thì nếu mà hiểu được những cái mặt trái của mình, những cái tiêu cực của mình, cái điều đấy rất là tốt để cho mình tìm thấy cái cách mình ứng xử trong cuộc sống. Cũng giống hệt như là nếu tìm được năng lực của mình sẽ đi được đúng con đường mà mình muốn. Mình nấu ăn giỏi, mình sẽ thành đầu bếp. Mình có khả năng diễn xuất giỏi, mình sẽ thành diễn viên. Mình có thân hình đẹp, mình sẽ làm người mẫu thời trang. Mình có một cái suy nghĩ logic và lớp lang, mình có thể làm nghiên cứu khoa học. Nếu mà mình không xác định rõ như vậy thì mình sẽ làm những cái việc mà mình không phải sở trường của mình, mà thậm chí lại là sở đoản. Em muốn hỏi tiếp một câu hỏi là người trẻ họ phải đối mặt với cái chuyện là rất là nhiều cái vai trò, rất là nhiều cái trách nhiệm, rất nhiều cái áp lực. Nhưng mà trong cái trường hợp họ đang bị tổn thương thì thậm chí họ phải lựa chọn là buông bỏ một vài vai trò để mà bản thân họ có thể được chữa lành đó. Thì như vậy có thể nhìn nhận là ích kỷ không? Chị chưa bao giờ nghĩ rằng là cái việc là chữa lành cho một ai đấy, cho dù là nó có thể gây lại tổn thất cho một mối quan hệ, tổn thất cho một vài người xung quanh, lại là không cần thiết, lại là ích kỷ đâu. Bởi vì là nếu mà một người mà chịu đựng sự tổn thương kéo dài thì bằng cách này hay cách khác họ sẽ cái sự tổn thương này nó sẽ được chuyển giao từ thế hệ này sang thế hệ khác. Cha ông chúng ta trải qua chiến tranh và cái nỗi sợ thường xuyên ám ảnh, và nếu chúng ta không chữa lành khỏi những cái lo hãi vô căn cứ ấy và những cái tổn thương đeo đẳng ấy thì chúng ta sẽ trút lên thế hệ con cháu của chúng ta bằng cách gì? Bằng cách là hoặc là ở cái thái cực là bao bọc con cái quá, hoặc ngược lại là chúng ta lại cảm thấy rằng là cần phải chịu tổn thương, cuộc sống phải quá khắc nghiệt thì mới có thể lớn mạnh được, yêu cho roi cho vọt chẳng hạn, thì cuối cùng sẽ tạo thành ra cái sự tổn thất về thiếu tình cảm, sự hà khắc quá mức của ông bà, của cha mẹ, vân vân. Đấy, thì những cái đó tức là cái việc chị nghĩ rằng là cái việc ai đó bị tổn thương và bỏ lại, để buông tay khỏi những mối quan hệ có thể là làm tổn hại một số những quyền lợi nào đó của người xung quanh để mà cố gắng chữa lành cho bản thân mình, thì cái điều đó là tối cần thiết. Bởi vì chúng ta không thể nào mà không khỏe mạnh mà lại mang lại sự khỏe mạnh cho người khác được. Cho nên là trước mắt là mỗi người phải tự chăm lo tốt cho bản thân mình thì mới mang lại cho mọi người xung quanh cái sự bình an. Chúng ta có bình an chúng ta mới cho người khác được sự bình an. Chúng ta có điều kiện chúng ta mới có thể cung cấp điều kiện cho những người khác. Chị nghĩ như thế không phải là sự ích kỷ, mà đấy là một cái sự rất là tối cần thiết. Mỗi người chúng ta đều phải hiểu rõ hoàn cảnh của mình và phải cố gắng vượt qua. Em nghĩ là từ cái buổi nói chuyện hôm nay với chị Hoa thì em chợt nghĩ đến là Education mùa 2 chắc là nên có ít nhất 2 chủ đề về câu chuyện là thế nào là sự ích kỷ, hiểu đúng về sự ích kỷ. Thứ hai là sự thấu hiểu bản thân. Em nghĩ là nó sẽ là những cái rất là cần thiết cho người trẻ. Rồi lời cuối thì em muốn nhờ chị Hoa gửi đến một vài thông điệp cho những người trẻ mà họ có cái nhân duyên được nghe phần chia sẻ của chị qua Education về cái câu chuyện là sự tổn thương này. Thì đâu là những cái thông điệp hay là những cái lời khuyên hay là nhắn nhủ mà chị muốn dành cho những cái bạn mà có duyên nghe câu chuyện của chúng ta?
Chị nghĩ là chị chỉ có một câu thôi, nếu gọi là thông điệp cũng được, hoặc nếu không thì chị nghĩ rằng đấy là một cái lời như kiểu gan ruột của cá nhân chị thôi. Rằng là các bạn trẻ thì hãy tự tin, hãy tin vào chính bản thân mình. Cuộc sống ở ngoài kia nó có thể khó khăn, nó là gọi là chuyên gia tạo ra thử thách, nhưng mà nếu chúng ta tin vào bản thân mình thì chắc chắn chúng ta luôn luôn tìm thấy đối sách để vượt qua. Nếu như chúng ta không đủ sức thì hãy tìm trợ giúp kiểu gì, bất kể là chúng ta tự mình hay là chúng ta cùng với sự trợ giúp vượt qua sự thử thách, thì chúng ta đều là những người đã chiến thắng. Thì lúc đấy chúng ta đều là chính bản thân chúng ta sẽ không mất gì cả, và chúng ta cái được là rất là lớn là chúng ta là chính mình. Thông điệp của chị chỉ là hãy tự tin thôi, tin vào chính bản thân mình, cũng như là những người xung quanh. Hãy tin tưởng vào người thân của mình và hãy tôn trọng họ. Với tất cả mọi người đều tự sống cái cuộc sống của mình ấy. Không ai sống hộ được, không ai. Chúng ta có thể tạo một cái bầu không khí tốt, một cái môi trường sống lành mạnh cho người thân, nhưng chúng ta cũng không hít thở thay người thân, chúng ta không sống thay người thân của chúng ta được. Thế cho nên là cái việc, thay vì cái việc là chỉ dẫn rồi đưa ra những cái lời khuyên rồi đưa ra những cái hướng dẫn, thì hãy tìm cách để động viên họ tự chủ, tự lập, tự mình giải quyết vấn đề của mình. Thì chị nghĩ rằng nếu mà nói về thông điệp thì chị chỉ có bấy nhiêu từ thôi. Thật ra là nó sẽ không bao giờ có một sự lựa chọn gọi là tốt nhất hay một cái giải pháp tốt nhất. Có thể ở thời điểm ấy, cái hành động ấy, đó là những điều tốt nhất chúng ta có thể làm vào thời điểm ấy thôi. Có thể chúng ta sẽ không đạt được cái quả như chúng ta mong muốn, nhưng mà nó luôn sẽ một cái trải nghiệm chúng ta cần phải trải qua, một bài học chúng ta cần sẽ học. Và chúng ta đừng bao giờ ray dứt hay là suy nghĩ quá tiêu cực về những gì chúng ta trải qua, thì nó sẽ là cái cơ sở khiến mà cho người trẻ tự tin hơn để họ có thể khám phá cuộc sống và vượt qua những cái thử thách. Em rất là cảm ơn chị Hoa đã dành thời gian quý báu bay từ Hà Nội vào đây để có buổi trao đổi với Edutation và trên một cái chủ đề là sự tổn thương. Em hy vọng là những cái bạn trẻ có cơ hội và có một cái duyên được xem cái tập này của chị Hoa thì sẽ hãy nhìn nhận là đây là những cái góc nhìn, đây là những cái lát cắt mà sẽ khiến giúp cho các bạn có thêm những cái suy nghĩ khác, và nó từ đó các bạn ấy có thể bắt đầu những cái hành trình của chính bản thân bạn ấy để tìm hiểu về sự tổn thương và học ra những cái bài học mà ứng dụng riêng cho bản thân mình. Vâng, rất là cảm ơn chị Hoa. Cảm ơn Hùng Võ, chị cũng rất vui. Rất là cảm ơn mọi người đã theo dõi Education. Rất vui với có sự có mặt của chị Hoa với chủ đề bàn về sự tổn thương. Và đây cũng là một trong những cái tập, một phần của mùa 2, một cái mùa mà dành rất là nhiều cái không gian chia sẻ những cái câu chuyện mà nó gần gũi, nó thiết thực hơn cho người trẻ. Vâng, và rất là cảm ơn mọi người đã quan tâm và theo dõi Education.